Muốn mấy bạn nhỏ ở nhà chăm học mà thường xuyên được nhiều điểm tốt á, thì thỉnh thoảng mấy chị làm cái món gà rán này để khen thưởng đi, để được thường xuyên ăn cái món mình thích. Chắc là mấy bạn có nhiều động lực để học tốt hơn á. Mình mua ở ngoài á thì sợ cái dầu chiên đi chiên lại nhiều lần. Mấy chị cứ làm ở nhà đi, đơn giản lắm. Mình chỉ dùng đúng một loại bột thôi à, không có pha chế gì nhiều á. Trinh dùng cái bột chiên vảy rồng này của bên nhà Bu Phương á, mình chỉ cần pha bột đơn giản với nước thôi à, mà chiên cái gà lên bên ngoài nó tạo một cái lớp vảy giòn tan luôn. Cái bột nó giòn mà thơm lắm, còn ở bên trong á thì vẫn giữ được cái độ mềm ẩm của thịt gà, y như là gà rán ở ngoài quán vậy đó. Gà luộc, gà kho thì không chịu ăn, chứ hầu như bạn nhỏ nào cũng thích mê cái món gà rán này nè.